Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến mảnh đất mới của Ali từ rất sớm, nơi đây đã bắt đầu một ngày làm việc đầy căng thẳng. Những người thợ đã có mặt. Askan cũng đến giúp anh trai. Người kỹ sư hôm nay xuất hiện từ sớm để tiếp tục kiểm tra bản thiết kế và hướng dẫn việc thi công. Sau hàng loạt sai sót trước đó, Ali gần như không còn muốn để bất kỳ chi tiết nào được làm qua loa. Ali nói với những người thợ, nhà tôi sẽ nướng bánh mì cho mọi người ăn. Sau đó anh hỏi, các anh có xẻng không? Người thợ đáp, có. Ali lập tức nói, vậy đi lấy xẻng đi. Ali bước đến gần người kỹ sư. Anh hỏi, các anh có thể cho chúng tôi xem lại bản thiết kế được không? Điều Ali quan tâm nhất là cách bố trí căn nhà. Anh hỏi, phòng khách có rộng không? Người kỹ sư mở bản vẽ ra rồi hỏi mọi người. Mọi người thấy thế nào? Ali nhìn kỹ một lúc. So với bản thiết kế từng xảy ra sai sót trước đây, lần này anh cảm thấy yên tâm hơn. Ali nói, tốt hơn bản trước rồi. Sau đó, anh nhìn phần nền. Hôm nay chúng ta sẽ đổ vữa lên sàn. Người kỹ sư bắt đầu căng dây để xác định cao độ và vị trí các hàng tường. Ông nhắc, cầm chắc sợi dây. Ali làm theo rồi nhìn xuống. Như thế này tốt hơn. Người kỹ sư tiếp tục kéo căng dây ra. Ali quay lại gọi, Parisa, mang nước ra đây. Người kỹ sư nói, chúng ta sẽ bắt đầu từ phía dưới rồi làm dần lên. Ali đáp, được, chỗ này đây. Anh quay sang Askan, sàn nhà làm thế này có được không? Askan nhìn rồi nói, được, nhưng chúng ta vẫn nên bàn kỹ với kỹ sư. Bởi sau những gì vừa xảy ra với phần móng, chẳng ai còn muốn tự quyết định một việc quan trọng mà chưa hỏi người có chuyên môn. Ali bất ngờ hỏi, thép gia cường bây giờ giá khoảng bao nhiêu? Câu trả lời khiến anh lập tức im lặng. Người kỹ sư nói, khoảng 2 đến 3.000 đô la. Tiền xi măng vẫn phải tính riêng. Ali gần như không tin nổi. Anh nói, tốn nhiều tiền quá. Hiện tại chúng tôi chưa có tiền. Khi nào gom đủ, tôi sẽ gọi cho các anh. Một căn nhà còn chưa dựng được những bức tường chính, nhưng chỉ riêng phần thép đã trở thành một khoản rất lớn. Người kỹ sư lại giải thích, nếu mua xi măng từng bao thì còn đắt hơn. Như vậy sẽ tốn rất nhiều tiền. Ali hỏi, vậy tôi phải làm thế nào? Người kỹ sư đề nghị, hãy đào một cái hố, trải tấm nhựa xuống, sau đó đổ xi măng vào đó để bảo quản. Ali gật đầu. Anh lập tức quay lại với công việc. Đưa tôi cái xẻng. Đừng đổ quá nhiều vữa. Mang vữa đến nhanh lên. Bên ngoài, mọi người đang tính từng cm của nền nhà. Nhưng bên trong chiếc lều, một cuộc tranh cãi khác cũng đang âm thầm bắt đầu. Parisa và bà Yuda đang chuẩn bị bữa ăn cho những người có mặt tại công trường. Parisa nhìn số gạo rồi hỏi, bà nghĩ nên nấu bao nhiêu chén? Bà Yuda đáp, 12 chén là đủ. Parisa lập tức phản đối, ở đây đâu có nhiều người như vậy. Bà Yuda bắt đầu đếm, còn Askan, nhiếp ảnh gia, bà Goli cũng đang ở đây. Nhưng Parisa không nghĩ đó là lý do để nấu nhiều thức ăn. Cô nói, bây giờ chúng ta đang gặp rất nhiều khó khăn. Ali không nên tiêu quá nhiều. Cô cho rằng Askan cùng gia đình hoàn toàn có thể trở về nhà mình ăn. Ali hiện tại không có nhiều tiền. Nhưng bà Yuda lại nhìn mọi chuyện theo một cách khác. Bà nói, nhưng họ là người nhà của Ali. Parisa lập tức đáp, gia đình cũng nên giúp Ali về tiền. Bà Yuda không muốn tiếp tục tranh luận, để bà nấu cơm. Nhưng Parisa nói, không, bà đang lãng phí gạo. Bà đang lãng phí công sức của Ali. Câu nói khiến bà Yuda không vui. Bà nhắc, gia đình Ali cũng đang giúp chúng ta. Nhưng Parisa vẫn nói, gia đình Ali ăn ở đây mỗi ngày. Chúng ta không nên tiêu quá nhiều. Bà Yuda đáp, Askan là em trai Ali. Nấu thêm cơm đi. Rồi bà nói thẳng,
Cô không biết cách tiếp đãi gia đình chồng sao? Lại đây vo gạo. Parisa không muốn tiếp tục. Cô nói, đưa gạo cho mẹ Ali đi. Mẹ Ali lúc này, để tôi vo. Bà nhìn hai người rồi nhắc, đừng la hét trước mặt mọi người. Sau đó bà nói, mang một túi muối lại đây. Cho một chút muối vào gạo. Rồi sang nhà Askan lấy cái nồi. Parisa đáp, chúng ta có nồi rồi. Con sẽ rửa bát. Bà Yuda lại nói, không cần, chỉ cần bật máy bơm nước. Sau đó bà còn nói, con không biết rửa bát đâu. Parisa lập tức phản ứng, để con rửa. Bà Yuda bắt đầu nghiêm giọng, Parisa, đừng xúc phạm gia đình Ali. Ali đã rất vất vả mới tìm được người giúp xây dựng. Bà giải thích rằng những người đến giúp Ali đều đang tiết kiệm cho anh rất nhiều tiền công. Khi họ đến giúp, chúng ta phải cho họ ăn uống đầy đủ. Người thợ còn phải sửa lại chỗ này. Nhưng Parisa dường như không còn muốn nghe. Một lúc sau, cô bước thẳng ra ngoài tìm Ali. Vừa ra đến công trường, Parisa đã hỏi, những người thợ đâu rồi? Tại sao vẫn chưa đến? Ali đáp, anh ấy chưa đến. Parisa lập tức đổi sang chuyện khác. Cô nói, gia đình anh khiến tôi rất mệt mỏi. Ngày nào tôi cũng phải gặp họ. Tôi muốn tránh xa gia đình anh. Câu nói đó khiến Ali lập tức nổi giận. Anh quát, vào phòng ngay. Nhưng Parisa không chịu. Tôi không đi đâu cả. Aska nhận thấy căng thẳng đang tăng lên liền bước vào can. Ali, bình tĩnh. Đừng cãi nhau trước mặt mọi người. Anh còn nhắc, bà Goli đang giúp cô làm việc. Nhưng Parisa vẫn hỏi, tại sao người thợ chưa đến? Askan đáp, họ cũng có việc. Rồi hỏi lại, vậy cô có muốn đi làm thay Ali không? Ali cố giải thích, chúng ta sẽ tìm được người phù hợp. Nhưng họ cũng cần tiền công. Askan nói, cô cứ ở trong nhà đi. Bà Goli sẽ giúp. Nghe đến đây, Goli cũng bắt đầu cảm thấy mình không còn được chào đón. Cô nói, Askan, đi thôi. Chúng ta không ở đây nữa. Rồi quay sang Ali. Ali, đi pha trà đi. Parisa lại cư xử như thế này. Ali lập tức gọi. Parisa, im lặng. Anh nói, bà Yuda không thể làm hết mọi việc. Cô cũng phải giúp việc nhà. Parisa đáp, mẹ tôi phải đến đây. Ali lập tức từ chối. Không, tôi không cho phép. Parisa nói, tôi không muốn nhìn thấy anh cư xử như vậy. Rồi lại quay về chuyện chi phí. Mọi người chỉ khiến Ali tốn thêm tiền. Ali càng tức giận. Parisa, im lặng. Cô không có quyền xúc phạm gia đình tôi. Nhưng Parisa nói, tôi không có nghĩa vụ phải nấu ăn cho tất cả mọi người. Đến đây, Ali gần như mất kiểm soát. Anh nói, đây là lần cuối cùng cô xúc phạm gia đình tôi. Trong lúc nóng giận, Ali đã tát Parisa. Ngay lập tức, không khí trở nên hỗn loạn. Askan phải bước vào giữa. Đừng cãi nhau nữa. Anh nói Parisa đang cư xử quá căng thẳng rồi quay sang Goli. Bà Goli, đi thôi. Ali lập tức phản đối. Mọi người đang giúp tôi mà. Nhưng Askan đã quá mệt mỏi với những cuộc cãi vã lặp đi lặp lại. Anh nói, chúng tôi không muốn ở lại nữa. Hy vọng hai người có thể tự giải quyết chuyện của mình. Bà Yuda hoảng hốt. Nếu mọi người đi thì sẽ không còn ai giúp chúng ta. Askan nói, bà Yuda, tôi hy vọng bà có thể tự xoay sở. Ali lập tức giữ mọi người lại. Không, đừng tức giận. Askan giải thích, Parisa đang quá căng thẳng. Tôi chỉ muốn giúp anh trai mình. Nhưng Parisa lại quát, Askan, ra khỏi đây. Ali quay sang vợ. Parisa, im lặng. Đừng cãi nữa. Parisa bất ngờ đặt ra một lựa chọn. Tôi đi hay gia đình anh đi? Câu hỏi ấy khiến tất cả gần như sững lại. Askan chỉ nói, kết thúc chuyện này đi. Chúng tôi sẽ đi. Miễn là hai người đừng tiếp tục cãi nhau. Goli muốn đưa Parisa rời khỏi khu đất. Parisa quát, đừng chạm vào tôi. Ali nói, im lặng, đừng khiến tôi mất mặt thêm. Nhưng Parisa vẫn tiếp tục, đừng chạm vào tôi. Ali nói, ra khỏi đây. Rồi lại muốn kéo cô sang một bên. Lại đây, chúng ta phải nói chuyện. Goli buồn bã nói, có lẽ sự có mặt của chúng tôi chỉ khiến mọi chuyện thêm rắc rối. Chúng tôi nên về. Parisa lập tức nói, họ không thể ngày nào cũng đến đây.
Ali cố giải thích. Nhưng họ đang giúp chúng ta tiết kiệm rất nhiều tiền. Anh quay sang Goli. Goli, tôi xin lỗi. Xin bà đừng đi. Ali gọi. Bà ơi, giữ bà Goli lại. Sau đó anh nói với Parisa. Đừng khiến mọi người khó xử. Bây giờ chúng ta rất cần người giúp. Phải xây căn nhà càng nhanh càng tốt. Cô không thể tự mình làm hết. Hãy để mọi người giúp. Và cô phải tôn trọng gia đình tôi. Parisa lập tức phản bác. Anh cũng đang thiếu tôn trọng mẹ tôi. Ali hỏi trong tức giận. Cô muốn ly hôn sao? Parisa trả lời. Vâng, chỉ một từ. Askan nói. Chúng tôi không còn lý do để ở lại đây nữa. Anh quay sang mẹ. Mẹ, đi thôi. Ali lập tức nói. Mẹ, vào trong ngồi đi. Askan lại nói. Chúng ta không thể tiếp tục ở đây. Nhưng anh vẫn muốn mẹ mình ở lại bên bà Yuda. Ali nhắc. Đừng làm đau tay mẹ. Bà Yuda vẫn cố cứu vãn. Ali đang phải làm việc một mình. Vào đây giúp một tay đi. Mẹ Ali lúc này không thể chịu thêm tiếng cãi vã. Bà nói. Ai có việc thì cứ làm việc của mình. Đừng làm mẹ mất mặt. Ali nhìn mẹ. Con ở đây cũng vì mẹ. Vì vậy mẹ đừng để ý đến Parisa nữa. Rồi Ali quay sang Parisa. Rồi cô sẽ hối hận về những gì mình đã làm. Parisa lập tức nói. Anh đang đe dọa tôi. Anh không có quyền đánh tôi. Ali đáp. Tôi chỉ muốn xây căn nhà này. Bà Yuda nói. Ali không thể tự mình làm mọi việc. Ali lúc này dường như đã kiệt sức. Anh nói với Parisa. Cô khiến tôi khổ sở quá. Nếu không có những chuyện này, có lẽ tôi đã có một căn nhà riêng và sống yên ổn ở làng. Sau đó, giọng Ali bắt đầu dịu xuống. Anh nói, Parisa nên đi gặp bác sĩ để được tư vấn. Rồi quay sang Goli. Xin lỗi, Goli. Ali giải thích rằng bác sĩ từng nói Parisa đang mang thai và tinh thần rất căng thẳng. Vì vậy mọi người không nên tiếp tục kích động cô. Anh nói, đừng cãi với Parisa nữa. Cứ để cô ấy yên. Ali lại cảm thấy không khỏe. Anh gọi, Goli, mang cho tôi ít nước và siro. Tôi thấy không khỏe. Askan hỏi, việc Goli ở đây có khiến cô khó chịu không? Ali lập tức trả lời, không, Goli là người tốt. Rồi dù đầu óc vẫn đầy chuyện gia đình, Ali lại cúi xuống công việc. Làm phẳng lớp vữa đi. Anh thở dài. Chúa ơi, hãy giúp con. Thép gia cường đắt quá. Askan nói, đừng lo, rồi chúng ta sẽ tìm ra cách. Ali nói, sửa nền nhà thật sự rất khó. Askan gật đầu. Đúng vậy. Sau cuộc tranh cãi, Parisa quay trở vào trong lều. Mẹ Ali đi theo. Bà nói, Parisa, con không cần phải la hét. Mọi người đều đang giúp chúng ta. Con không nên cãi nhau với họ. Bà nhắc rằng Ali hiện tại không có đủ tiền thuê thêm nhiều công nhân. Parisa ngồi xuống rồi nói, con không thể kiểm soát bản thân. Con rất dễ căng thẳng. Mẹ Ali nói. Ali cũng nói con đang căng thẳng vì mang thai. Parisa đáp, con mệt quá. Mẹ Ali khuyên, con hãy nói chuyện bình tĩnh hơn. Goli lúc này bước vào. Parisa, giúp tôi pha siro. Rồi cô nhẹ nhàng, em nên thông cảm cho Ali. Parisa giải thích, em không thể đứng ngoài nắng quá lâu. Em bị đau đầu. Mẹ Ali lập tức nói, con cần đi khám bác sĩ. Parisa đáp, con đã đi khám rồi. Mẹ Ali nói, vậy nhớ uống thuốc đầy đủ. Đừng tức giận nữa. Bà gọi, bà Yuda vào đây nói chuyện với Parisa. Nhưng bà Yuda vẫn đang bận. Bà còn phải ra ngoài giúp Ali. Không ai thật sự được nghỉ. Bên ngoài, một chiếc xe tải chở cát lại xuất hiện. Ali lập tức bước tới, đổ hết cát xuống. Người tài xế nói, tôi là em trai của kỹ sư. Kỹ sư nhờ chúng tôi đến giúp. Ali nghe vậy liền tranh thủ thương lượng. Anh có thể giảm giá cho tôi một chút không? Người tài xế nói, anh đã nhận hóa đơn.
chỉ cần chuyển tiền vào tài khoản. Nhưng Ali vẫn cố. Tôi thật sự cần anh giúp. Tôi còn phải chở khoảng 10 chuyến cát nữa. Nếu mỗi chuyến đều giá như vậy thì tôi không chịu nổi. Anh giảm cho tôi một chút được không? Người tài xế suy nghĩ rồi đáp. Được, tôi sẽ tính lại. Ít nhất hôm nay, giữa hàng loạt chuyện xấu, Ali cũng nhận được một chút hỗ trợ. Sau khi tài xế rời đi, Ali nhìn theo rồi hỏi người thợ. Anh ấy trông giống kỹ sư quá. Người thợ cười. Anh ấy là em trai kỹ sư. Ali lại tiếp tục làm việc. Nhưng khi nhìn quanh, anh bắt đầu lo rằng sau cuộc tranh cãi hôm nay, Askan và gia đình có thể không muốn quay lại giúp nữa. Ali nói với Parisa, có lẽ gia đình tôi sẽ không giúp chúng ta nữa. Bây giờ cô phải đến giúp. Nhưng Parisa lạnh lùng đáp, chuyện đó không liên quan đến tôi. Ali không muốn tiếp tục cãi. Anh quay sang bà Hilda. Ưu tiên trước tiên vẫn phải trả tiền công cho thợ. Bên này cần thêm vữa. Rồi anh gọi vào. Parisa, nhanh lên. Chúng tôi đói rồi. Parisa đáp, thịt xiên vẫn chưa chín. Ali nhìn số vật liệu ngoài sân rồi lẩm bẩm. Chúng ta còn cần khoảng 2.000 đô la chỉ để mua thép. Một con số tiếp tục đè lên đầu anh. Một lúc sau, bữa trưa cuối cùng cũng được chuẩn bị xong. Ali bước vào. Mang cái muỗng lớn ra đây. Thức ăn xong chưa? Parisa nói. Chờ một chút. Bà Hilda gọi. Mời những người thợ vào ăn. Ali lập tức bước ra. Bữa trưa xong rồi. Mọi người vào ăn đi. Dù vừa xảy ra một cuộc cãi vã lớn vì chuyện ai phải ăn ở đây, Ali vẫn muốn những người đang làm việc cho mình có một bữa ăn đầy đủ. Sau bữa ăn, bà Hilda lại bước ra phía khu vực nhà vệ sinh. Bà nhìn phần đang xây dở rồi nói, nếu Ali có tiền thì nhà vệ sinh và phòng tắm đã hoàn thành sớm hơn. Đây đều là những thứ rất cần thiết. Bà chỉ, nhà vệ sinh ở bên này. Nhưng trong lúc mọi người bên ngoài đang nói chuyện xây dựng, bên trong lều, Parisa lại lén gọi điện cho mẹ. Không ai để ý ngay từ đầu. Parisa nói nhỏ, ngày nào Askan cũng đến đây. Gia đình anh ấy khiến con rất mệt. Con không muốn tiếp tục mang thai nữa. Cô tiếp tục, hôm nay con thật sự hết kiên nhẫn. Con đã cãi nhau với họ. Họ không nên tiếp tục đến đây. Những lời này tình cờ bị bà Hilda nghe thấy. Bà không nói ngay. Nhưng một lúc sau, bà bước nhanh ra ngoài tìm Ali. Bà gọi, Ali, cháu vào đây một chút được không? Ali đang làm việc liền hỏi, có chuyện gì? Bà Hilda hạ giọng. Bà vừa định vào phòng. Bà nghe thấy Parisa đang gọi cho mẹ cô ấy. Ali chưa hiểu. Điện thoại của cháu cũng đang ở trong phòng. Bà Hilda nói, họ nói chuyện rất lâu. Parisa nói rằng cô ấy không muốn tiếp tục mang thai. Ali sững lại. Anh hỏi, bà chắc chứ? Bà Hilda gật đầu. Vâng. Rồi bà nói thêm, mẹ cô ấy đang đến đây. Ali lập tức dặn, bà cẩn thận. Đừng để Parisa đi đâu xa. Bà Hilda đáp, được. Sau đó bà quay lại lều như thể chưa có chuyện gì xảy ra. Bà nói, pha một ít siro cho thợ đi. Rồi nhìn Parisa. Cô đang làm gì vậy? Parisa nói, tôi muốn nghỉ một lát. Bà Hilda nói, chúng ta phải pha nước cho những người thợ. Parisa đáp, chuyện đó không liên quan đến tôi. Bà Hilda tiếp tục, cô phải rửa bát. Parisa, tôi phải ra ngoài một lát. Bà Hilda lập tức hỏi, cô đi đâu? Parisa khó chịu, không liên quan đến bà. Đừng xen vào chuyện của tôi. Bà Hilda bắt đầu lo lắng. Bà nói, bây giờ cô không có thời gian để đi đâu. Bà đang bận. Những người khác cũng cần được chăm sóc. Giúp bà một tay. Nhưng Parisa kiên quyết, hôm nay tôi nhất định phải đi. Tôi có chuyện quan trọng. Sau đó cô lại quay sang chê những người thợ. Họ làm việc không đúng ý tôi. Bà Hilda đáp, họ đang làm rất tốt. Parisa nói, họ không biết làm. Rồi cô bắt đầu chuyển sự khó chịu sang bà Hilda. Bà lúc nào cũng ở bên cạnh tôi. Tôi muốn được yên một mình. Im lặng đi. Đừng xen vào chuyện của tôi. Parisa nói rằng bà Hilda là người trong gia đình nên cô có thể chấp nhận. Nhưng Askan và Goli thì không cần phải xuất hiện suốt ngày.
Bà Hilda giải thích. Họ đang giúp Ali. Parisa đáp. Không, Askan nên lo xây nhà của anh ấy. Bà Hilda nói. Anh ấy cũng có trách nhiệm giúp anh trai. Chúng ta chỉ muốn sống yên bình. Bà hỏi. Cô có vấn đề với bà sao? Parisa đáp. Không, vấn đề của tôi là Askan. Rồi cô hỏi. Công trình còn làm đến bao giờ? Bà Hilda thở dài. Askan và bà cũng giống nhau thôi. Vẫn còn quá nhiều việc. Nhưng Parisa đã quyết. Hôm nay tôi phải đi. Bà ở đây lo cho thợ. Đừng can thiệp vào chuyện của tôi. Bà Hilda nói. Ít nhất hãy nói với Ali trước khi đi. Parisa lạnh lùng. Việc của tôi không liên quan đến Ali. Bên ngoài, Ali vẫn đang bàn với người thợ về tiền. Anh nói, nếu cứ thế này, có khi tôi phải bán chiếc xe. Đúng lúc ấy, Parisa bước ra. Cô nói, Ali, tôi sẽ quay lại sớm. Ali lập tức quay lại. Cô đi đâu? Parisa không trả lời. Tôi sẽ cố quay lại sớm. Ali hỏi lần nữa. Cô đi đâu? Anh thấy cô chuẩn bị ra ngoài liền nói. Để áo lại. Vào trong ngồi. Parisa phản ứng. Buông tôi ra. Ali nói. Cô không được đi đâu. Vào trong. Cô định đi đâu? Parisa vẫn chỉ nói. Tôi sẽ quay lại sớm. Nhưng lúc này Ali đã biết về cuộc điện thoại. Anh hỏi thẳng. Cô định đi cùng mẹ để bỏ đứa bé sao? Parisa lập tức nói. Không. Ali gọi lớn. Bà ơi, đưa Parisa vào trong. Parisa hét. Tôi sẽ không ở đây nữa. Ali nghiêm giọng. Cô không được làm điều gì có thể gây nguy hiểm cho đứa bé. Vào trong đi. Bà Hilda chạy tới. Parisa, cô đi đâu? Parisa nhìn bà. Bà nghe lén chúng tôi sao? Bà Hilda thừa nhận. Bà đã nghe thấy. Parisa tức giận đến mức cởi chiếc áo đang cầm. Tôi không cần cái áo này nữa. Ali vẫn chặn lại. Cô không được đi. Vào trong. Parisa nói. Tôi sẽ không ở đây nữa. Buông tôi ra. Askan thấy hàng xóm bắt đầu đứng xem liền nói. Đừng cãi nhau nữa. Mọi người xung quanh đang tụ tập rồi. Nhưng Parisa bất ngờ nói ra điều khiến tất cả im lặng. Tôi không muốn đứa bé này được sinh ra. Đến lúc này, câu chuyện không còn chỉ là một cuộc tranh cãi gia đình. Tâm trạng Parisa dường như ngày càng mất ổn định. Sau đó, Parisa bước thẳng đến nơi bà Hilda và Goli đang rửa bát. Cô nói, bà không có quyền can thiệp vào cuộc sống của chúng tôi. Bà Hilda đáp, Ali đã nhờ bà đến giúp. Parisa quát, ra khỏi đây. Bà Hilda vẫn cố bình tĩnh. Cô đang làm gì vậy? Bình tĩnh đi, Parisa nói, bà không có quyền ngăn tôi. Bà chỉ khiến chúng tôi thêm rắc rối. Đúng lúc đó, Ali bước tới. Anh không muốn một cuộc cãi vã khác bùng lên trước mặt hàng xóm. Vào trong đi. Nói nhỏ thôi, Parisa đáp, chuyện này không liên quan đến anh. Ali hỏi, cô đã làm gì vậy? Parisa lập tức, đừng chạm vào tôi. Ali nói, cô không nên chạy ra ngoài lúc này. Rồi anh quay sang những người xung quanh. Xin lỗi mọi người. Parisa đang rất căng thẳng. Goli thở dài. Ngày nào ở đây cũng có chuyện. Parisa vẫn phản ứng. Chuyện này không liên quan đến anh. Ali nhìn tất cả những vật liệu ngoài sân rồi nói, tôi đã rất vất vả mới có được những thứ này. Goli lúc này cũng bắt đầu nản lòng. Cô nói, chúng tôi sẽ không đến đây nữa. Đừng bắt mọi người ăn trưa ở đây nữa. Bà Hilda phải nhắc. Parisa, im lặng đi. Nhưng có lẽ sau tất cả những lời nói trong ngày, chẳng ai còn tâm trí để tranh luận thêm. Một lúc sau, bà Hilda bước ra khu vực Ali đang tiếp tục làm việc. Ali nói nhỏ với bà, Parisa đang rất buồn và căng thẳng. Đừng tạo thêm áp lực. Bà cố giúp cô ấy một chút. Bà Hilda đáp, được, bà sẽ cố. Rồi bà nhìn phần công việc còn dang dở. Còn nhiều lắm không? Ali nói, bà chú ý Parisa giúp cháu.
Đừng để chuyện gì ảnh hưởng đến em bé. Công việc cũng không còn quá nhiều. Rồi Ali lại nhắc, bà đừng làm việc nặng. Nhưng câu trả lời của bà Hilda vẫn như mọi lần, không sao, bà sẽ giúp. Ali nhìn bà rồi nói, cảm ơn bà. Sau đó anh quay trở lại với phần nền đang làm. Đổ vữa xuống sàn. Cho một ít vào xe đẩy. Đừng đổ quá nhiều. Ngày hôm nay Parisa gây ra rất nhiều rắc rối cho mọi người. Nhưng điều khiến mọi người lo lắng nhất lúc này lại là một câu nói của Parisa. Tôi không muốn đứa bé này được sinh ra. Đó chỉ là lời nói trong lúc cô đang quá căng thẳng. Hay Parisa thật sự đang chuẩn bị đưa ra một quyết định? Và nếu mẹ cô xuất hiện, liệu mọi chuyện có còn được giữ trong tầm kiểm soát? Hay cuộc tranh cãi hôm nay mới chỉ là khởi đầu cho một biến cố lớn hơn đang chờ Ali ở phía trước?